Tư duy làm giàu không phải là suy nghĩ làm sao để có thật nhiều tiền trong thời gian ngắn, mà là cách con người nhìn nhận giá trị của bản thân, của công việc và của cuộc sống trong dài hạn. Rất nhiều người cả đời vất vả lao động nhưng vẫn nghèo, không phải vì họ thiếu chăm chỉ, mà vì họ bị mắc kẹt trong lối suy nghĩ cũ kỹ, chỉ biết làm việc để nhận lương, chỉ mong chờ may mắn và luôn đổ lỗi cho hoàn cảnh. Người có tư duy làm giàu hiểu rằng tiền bạc chỉ là kết quả cuối cùng, còn gốc rễ nằm ở việc họ tạo ra được bao nhiêu giá trị cho người khác. Thay vì hỏi làm sao để kiếm thêm tiền, họ đặt câu hỏi mình có thể giải quyết vấn đề gì và giúp được bao nhiêu người. Chính sự khác biệt trong cách đặt câu hỏi đã mở ra những con đường hoàn toàn khác nhau. Tư duy làm giàu còn là tư duy dám học hỏi và thay đổi. Người có tư duy nghèo thường sợ sai, sợ thất bại, sợ mất mát nên chọn cách sống an phận, trong khi người có tư duy làm giàu xem thất bại là học phí bắt buộc trên hành trình trưởng thành. Họ hiểu rằng không ai thành công mà chưa từng vấp ngã, quan trọng là sau mỗi lần ngã, họ học được điều gì và đứng dậy ra sao. Một yếu tố quan trọng khác của tư duy làm giàu là khả năng quản lý tiền bạc và cảm xúc. Người giàu không tiêu tiền để chứng minh bản thân với người khác, họ dùng tiền như một công cụ để đầu tư vào kiến thức, kỹ năng, mối quan hệ và những cơ hội dài hạn. Giọng đọc được tạo bởi vb.vn. Họ biết kiểm soát ham muốn ngắn hạn để đổi lấy mục tiêu lớn hơn trong tương lai. Bên cạnh đó, người có tư duy làm giàu luôn coi thời gian là tài sản quý giá nhất. Họ không lãng phí thời gian vào việc than vãn, so sánh hay ghen tị, mà tập trung cải thiện bản thân từng ngày, dù chỉ là một bước nhỏ. Họ hiểu rằng sự giàu có bền vững không đến từ may mắn nhất thời, mà đến từ kỷ luật, thói quen tốt và sự kiên trì được duy trì trong thời gian dài. Tư duy làm giàu không phân biệt bạn đang nghèo hay giàu ở hiện tại, bởi xuất phát điểm không quyết định đích đến. Chỉ cần bạn sẵn sàng thay đổi cách nghĩ, dám hành động khác đi và không bỏ cuộc khi gặp khó khăn, con đường đi đến thành công và tự do tài chính luôn tồn tại. Khi tư duy thay đổi, hành động sẽ thay đổi, và khi hành động thay đổi đủ lâu, kết quả chắc chắn sẽ đổi khác. Giàu có thực sự không chỉ nằm ở số tiền bạn sở hữu, mà còn ở khả năng làm chủ cuộc sống, làm chủ suy nghĩ và không bị hoàn cảnh chi phối. Nếu bạn cảm thấy những chia sẻ này có giá trị và muốn tiếp tục học hỏi thêm về tư duy làm giàu, phát triển bản thân và những câu chuyện truyền cảm hứng giúp thay đổi cuộc sống, hãy nhấn đăng ký kênh và bật chuông thông báo để không bỏ lỡ những video tiếp theo. Sự ủng hộ của bạn chính là động lực lớn để kênh duy trì và mang đến nhiều nội dung ý nghĩa hơn trong tương lai.